ơn các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Thì hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc băng đô xinh xắn như thế này. Và các mũi móc của chúng ta cũng sẽ cực kỳ đơn giản thôi nha các bạn. Đây ạ, các bạn có thể là trang trí cho mình nhiều cái mặt khác nhau, ví dụ như là hoa hoặc là nơ hoặc là mặt các con vật nha các bạn. Đây, và chúng ta cùng bắt đầu móc một cái cài tóc cho bé như vậy á, thì chúng ta cần 2 cuộn len 2 màu nha các bạn. Mình dùng miêu cô tông màu 46 và màu trắng nè, màu trắng tinh á, và một cây kim móc 3mm, một cây kim khâu len nè, một cây kéo cắt len đây, và một cái thước dây nha các bạn. Và mình sẽ cung cấp cho các bạn cái bảng size mà móc băng đô nè. Đây, thì các bạn có thể là chụp lại màn hình nha các bạn. Các bạn móc đến cái độ dài mà các bạn mong muốn nha. Đây các bạn, 0 đến 3 tháng là 33cm, chưa có trừ hao cái độ giãn của len đâu nha các bạn. Đây, nếu mà các bạn muốn móc nhiều hơn á thì các bạn cứ lên cho mình thêm 2 đến 3cm nữa cũng được nha các bạn. Các bạn chụp màn hình lại đi. Các bạn chuẩn bị len cho mình nha. Các bạn tạo cho mình một nút trước nè. Đây. Và các bạn móc lên cho mình 5 mũi móc xích 2, 3, 4 và 5. Cái độ dài của 5 mũi móc xích này nè, các bạn có thể là móc hơn nha các bạn. Nếu mà các bạn muốn cái băng đô của mình cái bề ngang á, cái chiều này nè, cái chiều dọc này nè, nó sẽ lớn hơn chút xíu thì các bạn móc 6 7 gì cũng được nha các bạn. Thì ở đây là mình sẽ chọn là 5 mũi móc xích. Và các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nữa. Các bạn đâm kim vào cái chân móc thứ 5 á, móc cho mình 1 mũi móc kép. Chân móc thứ 4 1 mũi móc kép. Chân thứ 3 1 mũi móc kép. Chân thứ 2 1 kép. Và chân thứ nhất còn lại nè, 1 kép. Rồi, chúng ta sẽ được là 5 mũi móc kép. Chúng ta sẽ lên 2 móc xích nha các bạn. 1 2, xoay ngược đầu móc lại. Chúng ta sẽ đâm kim từng chân móc để chúng ta móc những mũi móc kép. 1 2 3 4 và 5. Chân móc cuối cùng nè các bạn. Bây giờ chúng ta lại móc lên 2 mũi móc xích. Chúng ta quay ngược đầu móc lại, tiếp tục lên hàng thứ 3 nha các bạn. 1 2 3 4 và 5. Các bạn móc cho mình nhiều hàng móc hơn nữa nha các bạn, để mà chúng ta đạt được cái mức này nha các bạn. Đây, chúng ta sẽ lấy cái thước dây nè, chúng ta sẽ đo cái chiều dài, ví dụ như là 0 đến 3 tháng á, thì nó sẽ là 33cm là chúng ta sẽ ngưng. Đây, 33cm các bạn móc cho mình là khoảng 32 thôi nha, tại vì mình còn viền lại nữa, 31 hoặc 32 là được rồi. Hôm nay là mình sẽ móc là khoảng cho bé 3 tuổi á, là khoảng 48cm nè, thì mình sẽ móc độ là khoảng 45 46 là mình ngưng, tại vì mình còn viền lại nữa. Rồi bây giờ các bạn móc cho mình thêm nhiều hàng móc và đạt cái số cm mà các bạn mong muốn nha. Chúng ta sẽ gặp lại khi mà chúng ta móc xong cái đoạn cm đó. Mình đã móc được 41 hàng như thế này nè các bạn. Đây, ra cái vòng đầu của bé nè, được 45cm nha các bạn. Mình sẽ móc cái này là 48 á, nhưng mà mình sẽ trừ hao cái phần viền nữa, cho nên là mình sẽ móc là 45cm, tương ứng với 41 hàng nha các bạn. Bé 3 tuổi nè. Thì các bạn móc tới cuối hàng rồi các bạn móc lên một móc xích nè, kéo và cắt len nha các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái len khác với cái màu này. Mình sẽ chọn là cái len trắng nha các bạn. Các bạn tạo cho mình một nút
ở cái phần len trắng này nha. Rồi bây giờ các bạn đâm kim móc vào cái chân đầu tiên á các bạn nè, cái chân móc đầu tiên này nè, các bạn kéo len qua. Rồi bây giờ các bạn móc lên cho mình 2 móc xích ở cái chân móc thứ hai và thứ ba các bạn, thì các bạn sẽ chụm lại cho mình nha. Chúng ta sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào chân móc thứ hai, kéo len qua 2 vòng. Đây, chúng ta sẽ được 2 vòng len trên kim nè. Chúng ta sẽ quấn len một vòng, đâm kim vào cái chân móc thứ ba, chúng ta sẽ kéo len lên, kéo len qua 2 vòng, và trên kim còn 3 vòng thì chúng ta kéo qua hết luôn. Chúng ta đã chụm được một cái mũi này. Cái mũi thứ tư và mũi thứ năm chúng ta cũng sẽ chụm lại luôn nha các bạn. Đây, và chúng ta chụm lại cái chân cuối cùng 3 vòng nè, chúng ta sẽ kéo qua hết luôn. Rồi bây giờ các bạn móc lên cho mình 2 móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân mà mình vừa móc, móc cho mình 1 mũi dời nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn móc lên cho mình 1 mũi móc xích nữa nha. Chúng ta sẽ xoay qua bên đây nè, chúng ta sẽ đâm kim vào những cái chân móc để chúng ta móc những mũi móc đơn. Đây, đâm kim vào cái chân móc này nè, móc cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kéo cái len trắng và cái len hồng này nè, rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc này nè, móc 2 mũi móc đơn tiếp tục. Chúng ta sẽ viền lại tương tự như vậy cho tới đầu bên đây luôn nha các bạn. Cứ mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn. Các bạn có thể là viền là mỗi cái điểm nó là 1 mũi móc đơn cũng được nữa. Nhưng mà cái này nè, để cho nó chụm lại như vậy á, cho nó đẹp hơn chút xíu nha. Cứ có chân móc là các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn vào nha các bạn. Chân móc của mỗi cái hàng á các bạn, nó sẽ có hết nè. Đây, ví dụ như cái hàng này nè, thì cái chân móc nó là nằm ở đây nè. Rồi cái hàng này thì chân móc nó nằm ở đây nè. Thì cứ mỗi hàng là nó có cái chân móc đầu tiên á, thì các bạn móc cho mình là 2 mũi móc đơn cùng một cái chân móc đó, móc cho tới cái đầu bên kia, đầu bên đây nè. Rồi các bạn móc giùm mình nha. Mình đã móc đến gần cuối hàng rồi nè các bạn, và các bạn cũng móc đến cuối hàng á, các bạn ấy cho mình một mũi trượt nè, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên á, tạo một mũi trượt cho mình nha, để mà mình sẽ viền lại giống như cái bên đây nè các bạn. Đây, chúng ta sẽ lên 2 móc xích và chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ hai và thứ ba, chúng ta sẽ chụm lại giống hệt như là cái đầu bên kia. Đây, chúng ta sẽ chụm lại chân móc thứ hai và thứ ba nha. Và cái chân thứ ba và thứ tư á, chúng ta cũng sẽ chụm lại luôn nha các bạn. Chúng ta sẽ móc giống hệt như bên kia. Rồi kéo len qua hết 3 vòng. Các bạn móc lên cho mình 2 móc xích. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đó luôn nha, chân móc mà mình mới móc á. Đây. Rồi, các bạn sẽ móc lên 1 móc xích nữa và đâm kim vào cái chân móc này nè các bạn. Đây, cái chân móc đầu tiên của cái hàng mũi kép này nè, móc cho mình 2 mũi móc đơn. Nhớ kẹp cái phần len thừa luôn nha các bạn. Đây, kẹp cái phần len thừa. Rồi cái chân móc tiếp theo nè, chúng ta cũng sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và cái chân thứ ba, thứ tư gì cũng là những cái mũi móc đơn nha các bạn. Cứ một chân móc là sẽ
2 mũi móc đơn, móc như vậy cho mình đến cuối hàng. Đây, móc tương tự cho mình đến cuối hàng bên đây luôn nha các bạn. Đây, tới cái chân móc này nè các bạn. Mình sẽ gặp lại khi mà các bạn móc xong cái chân móc này nha. Mình đã móc đến gần cuối hàng rồi nè các bạn. Còn một cái chân móc cuối cùng nè, mình sẽ móc 2 mũi móc đơn và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân đầu tiên này nè. Đây, các bạn móc lên cho mình một móc xích nè, kéo và cắt len nha. Chúng ta sẽ giấu cái đoạn len này vô trong cái mũi móc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ được một cái cài tóc như gì cho bé nè. Bây giờ các bạn muốn móc hoa kết vào cũng được, hoặc là móc cái hình mặt con vật gì kết vô cũng được á. Mình có hướng dẫn cho các bạn đầy đủ hết những cái video mà móc hoa hoặc là móc cái hình con vật này kia á các bạn. Thì chúng ta sẽ kết vào nha, kết vào và chúng ta sẽ gặp lại nhau. Ở đây á, mình sẽ tạo cho bé thêm 2 cái phần dây nữa đi các bạn. Chỗ cái chân móc này nè, đây nè, mình sẽ tạo một cái đoạn móc xích dài khoảng đây, để mình kéo len đi. Chúng ta lấy cái len màu hồng đi các bạn. Chúng ta sẽ tạo một nút trước nha. Đây, và chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc này nè. Mình làm mẫu cho các bạn ở cái phần này ha. Còn cái bên đây nè thì các bạn cũng làm tương tự như vậy á. Mình sẽ đếm số mũi móc nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40. Mình sẽ móc một cái đoạn dây móc xích dài 40 mũi móc xích nha các bạn. Đây. Và cái bên đây thì các bạn cũng sẽ móc 40 móc xích luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc lên một móc xích đi. Và chúng ta sẽ cắt cái đoạn len này. Đó. Rồi. Thì các bạn làm tương tự cái đầu bên đây nha. Thì chúng ta sẽ cột lại cho bé để mà nó cố định lại các bạn. Rồi bây giờ các bạn kết thêm cho mình ở cái phần giữa này là hoa hoặc là cái con vật gì đó nha. Rồi chúng ta hoàn thành xong cái bước này luôn. Rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha các bạn. Mình đã giấu len xong hết rồi nè các bạn. Và mình cũng đã cột lại cái phần sau cho bé nè. Mình cũng móc một cái mặt bé heo này để mà trang trí vào cái cài tóc này cho bé. Bé tuổi heo á các bạn, cho nên là mình móc một cái mặt heo cho bé nè. Và mình có hướng dẫn móc cái này ở cái video mà mình có up cái phần link trong cái phần mô tả các bạn có thể tham khảo và các bạn móc nha. Và mình chúc các bạn thành công nha các bạn. Các bạn thấy xinh á, thì nhấn like giúp mình nha. Và đăng ký kênh ủng hộ tinh thần mình nha các bạn. Chúc các bạn thành công nha. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video khác nha các bạn. Bye bye.